À Chúa, vì ngày tháng khô héo mùa đông, cuộc sống lay lắt chờ mong, rồi xuân đến ấm lòng bàn tay. Con cảm tạ Chúa vì bao nỗi thất bại đắng cay, để con nay nên dặn dày sương gió, để con nay có cuộc đời vững tin. Dìu con đi trong cuộc trần muôn lối, dâng về Chúa đây trong ta đời con, để dệt nên những ca khúc tạ ơn. Tạ ơn Chúa cho đêm muôn ngàn đời. Con cảm tạ Chúa vì ngày tháng gay gắt hạ xa, cuộc sống che chắn buồn than, rồi thu đến mắt rơi tâm can. Con cảm tạ Chúa vì đời đã khinh thường ghét ghét, để con nay không còn sợ gai trướng, để con nay biết khiêm nhường mến thương. Để con là những nốt nhạc thiêng Chúa theo dệt nên thành khúc ca tuyệt vời. Đời con là khúc hát tri ân, xin dâng một đời lời tạ ơn Thiên Chúa. Tạ ơn vì Chúa đã rộng ban, phúc ân tràn lan, tình mến thương vô vàn. Tạ ơn vì những nỗi oan khiêng, Chúa đã tôi luyện một niềm tin trung kiên. Mãi muôn đời con xin tạ ơn Chúa, dù trần gian bao khó nguy ngập tràn, tình ngài thương con bước đi bình an. Xin đợi con bao la tình thương Chúa, mãi muôn đời ca vang tình thương Chúa, chọn niềm tin con phó trong tay này, vì đời con tất cả là hồng ân. Cảm tạ từ đó âm ba vọng ngân rộn rã trong tim ngày đêm, tán dương tình yêu Thiên Chúa suốt một đời con tắm mắt trong tình cha, giữa trưa sa mạc chảy ra Chúa như nguồn nước chân. Rộn rã vang trong chiều mơ, vồn vã cánh cây ngài đưa, dắt con vào biển thương nhớ. Chén rượu đàng ngài Chúa chưa chan ngày nào, bánh thơm ân huệ Chúa trao, tháng năm tình mến dâng trao. Dâng lên Chúa tình yêu ngọt ngào, nguyện ghi nhớ thanh ân ngài trao. Nguyện theo chân Chúa đi qua, đôi ta bó hay thật ra. Ôi, tình yêu Chúa mênh mang trần đời, tình yêu Chúa bao la trình khơi. Thuyền hồn con mãi thật tình yêu ơi tuyệt vời.
đời và ơn con dâng lên Chúa khi nắng hồng vừa mới lên, khi hoàng hôn đang xuống dần xuống dần. Vì ngàn hồng ân như muôn lá gió, Chúa thương độ xuống trên con, tháng năm hoài mãi miên man. Xin chi ân ngài bằng khúc hoan ca, trong không gian theo thời gian vang mang. Bao nhiêu con tình dệt khúc hoan ca, xin dâng lên ngài, xin chi ân ngài. Ân Chúa đến con có gì mà giữ riêng mình? Tất cả do Chúa thương ban nên con chỉ là người quản lý thôi. Con sẽ là tôi tớ tin chung khi mỗi ngày con biết chia sẻ. Con mãi là đầy tớ bất trông khi ân huệ ngài con giữ cho riêng mình. Vì Chúa riêng con trao đời bằng tình yêu không hề đổi rời. Ngài hằng thương chăm sóc từng giây. Và Chúa sai con vào đời để con nên bình an cho đời. Để yêu mến muôn người mà thôi. Muôn ngàn hồng ân của Chúa, con vui lãnh nhận tràn gió cùng mình. Do tình thương Chúa nhưng không, con suốt đời ngập tràn thánh ân. Con xin Ngài soi sáng trí tâm, lo đi tìm ân phúc muôn đời. Lo phương tròn tình nghĩa với nhau, yêu hết mọi người như Chúa yêu mình. Xin tạ hồng ân cha ban, vì thương mến từ muôn ngàn nơi, đem thiên đường về sẽ nơi ơi. Cho muôn dân khắp toàn sống vui. Mến Chúa, mến Chúa, mến yêu trọn đời, mến yêu trọn đời, mến Chúa, mến Chúa, mến yêu mọi người, mến yêu mọi người. Niềm tin, niềm tin, xin dâng lên cha, xin dâng lên cha. Tình thương, mến cho mọi người. Niềm tin, xin dâng lên cha. Tình thương, mến cho mọi người. Niềm tin. Kính mời quý vị cùng lắng nghe 5 phút lời Chúa được thực hiện bởi Học viện Dòng Ngôi Lời. Tin mừng Đức Giêsu Kitô theo Thánh Luca. Khi ấy Đức Giêsu nói với đám đông dân chúng rằng: chẳng có ai đốt đèn rồi lấy hũ che đi hoặc đặt dưới gầm giường, nhưng đặt trên đế, để những ai đi vào thì nhìn thấy ánh sáng. Vì chẳng có gì bí ẩn mà lại không trở nên hiển hiện, chẳng có gì che giấu mà người ta lại không biết và